Giá đô la Mỹ ngân hàng và tỷ giá đô la Mỹ chợ đen mới nhất hôm nay 19 tháng 11. Cuối ngày 18 tháng 11, Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm ở 23.675 VND trên USD, giảm 2 đồng so với mức niêm yết hôm qua. Tỷ giá bán tham khảo tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước là 24.850 VND trên USD. Giá mua đô la Mỹ tại các ngân hàng hiện nằm trong khoảng 24.665 VND trên USD. Còn giá bán ra duy trì trong phạm vi thấp hơn là 24.855 VND trên USD. Trên thị trường chợ đen, đồng đô la Mỹ được giao dịch ở mức 24.850 đến 25.000 VND trên USD. Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đưa ra nhiều quan điểm diều hâu cho rằng Fed vẫn chưa thể giảm tốc độ tăng lãi suất. Trên thị trường thế giới, đô la Mỹ Index đạt 106,865, tăng 0,26% vào lúc 7 giờ 26 phút ngày 19 tháng 11 theo giờ Việt Nam. Đồng đô la Mỹ tăng nhẹ vào phiên giao dịch vừa qua, khi các nhà đầu tư tiếp tục đặt cược vào lộ trình tăng lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed. Đồng đô la Mỹ tăng so với đồng euro nhưng giảm so với đồng Yên Nhật và đồng bảng Anh, vốn đã tăng cao hơn sau phiên giao dịch đầy biến động vào ngày 18 tháng 11. Đặc biệt là khi chính phủ Anh tuyên bố gói ngân sách trung hạn có quy mô 55 tỷ bảng Anh, tương đương 65 tỷ đô la Mỹ, bao gồm 30 tỷ bảng đến từ cắt giảm chi tiêu công và 25 tỷ bảng đến từ việc tăng thuế. Tại Mỹ, các nhà đầu tư đã phản ứng với những bình luận của Chủ tịch Fed St. Louis James Bullard khi ông cho rằng Fed cần tiếp tục tăng lãi suất vì việc thắt chặt chính sách cho đến nay chưa cho thấy hiệu quả rõ rệt đối với mục tiêu kiềm chế lạm phát Mỹ. Đồng euro đã giảm 0,1% so với đồng đô la Mỹ ở mức 1,035 một đô la Mỹ, sau khi tăng tới 0,29% trước đó. Cả đồng euro và bảng Anh đều đạt mức cao nhất trong nhiều tháng so với đồng đô la Mỹ vào đầu tuần này sau khi dữ liệu mới công bố cho thấy lạm phát Mỹ đã hạ nhiệt. Tuy nhiên, chiến lược gia George Mahoney của công ty môi giới đầu tư IG cho rằng còn quá sớm để có thể lạc quan về tình hình lạm phát Mỹ. Sự đổi hướng của đồng đô la Mỹ sẽ xảy ra khi Fed bắt đầu chuẩn bị cắt giảm lãi suất, và điều đó sẽ còn lâu mới xảy ra. So với đồng Yên Nhật, đồng đô la Mỹ đã giảm 0,2%, xuống mức 139,88 Yên. Tuy nhiên, chỉ số DXY đã tăng 0,20%, lên mức 106,98. Chỉ số này đã tăng trong tuần vừa rồi, thể hiện sự phục hồi nhẹ so với thời điểm trước khi dữ liệu lạm phát của Mỹ được công bố. Bên cạnh đó, lợi tức trái phiếu kho bạc đã tăng ngày thứ hai liên tiếp. Lợi suất trái phiếu 10 năm hiện ở mức 3,79% sau khi tăng lên 3,83%. Ngoài ra, dữ liệu mới công bố hôm 18 tháng 11 cho thấy doanh số bán lẻ của Anh chỉ phục hồi một phần trong tháng 10, khi lạm phát đạt mức cao nhất trong 41 năm là 11,1%. Đồng AUD cũng giảm 0,22% xuống còn 0,6678 đô la Mỹ. Trong khi đó, đồng NZD tăng 0,29. Trước thềm cuộc họp của Ngân hàng Trung ương vào tuần tới, dự đoán lãi suất có thể tăng tới 75 điểm cơ bản.